Thiếu Võ xin mến chào các anh chị và các bạn, chào mừng anh chị và các bạn đến với kênh của Thiếu Võ. Cái video ngày hôm nay thì Thiếu Võ sẽ giới thiệu đến các anh chị và các bạn cái list mà mình thống kê độ dài theo layer. Bình thường khi mà mình vẽ, mình bóc tách khối lượng thì chắc hẳn rằng là các anh chị sẽ muốn có một cái list để mà mình liệt kê cái chiều dài. Ví dụ như hiện tại Thiếu Võ có một cái bản vẽ về điện nè, thì Thiếu Võ muốn thống kê tất cả những cái dây điện mà thuộc cái layer, là ví dụ như mình có nhiều layer, mình chỉ muốn thống kê ra thôi. Layer là hiện trạng nè, rồi cái này là layer, chỗ này là hiện hữu. Mình muốn thống kê từng cái loại dây mà nó thuộc cái layer, những cái layer cùng tên thì nó sẽ được gom nhóm với nhau, và mình xuất ra một cái bảng như thế này. Thì chắc chắn đây là một cái list mà các anh chị và các bạn sẽ cần, tại vì nó thống kê và tính toán tổng chiều dài của các đối tượng luôn, bao gồm line, polyline, cycle, ellipse, spanline. Rồi sau đó mình sẽ đưa ra một cái bảng mà nó phù hợp với step style hiện hành của bản vẽ luôn. Mời các anh chị và các bạn theo dõi. Ví dụ như hiện tại thì họ muốn thống kê 3 cái laser này đi. Đây là hiện trạng nè, rồi cái này là đường dây hiện hữu, trung áp, rồi hạ thế hiện hữu. Mình muốn thống kê 3 cái laser này, mình muốn thống kê từng đoạn hay là từng khúc, hay là hoàn toàn đều được hết. Rồi đầu tiên là mình sẽ upload cái clip lên. Thì giống như tất cả những cái clip trước đó, thì những cái clip nào mà mình ít sử dụng đó, thì mình sẽ load lên một lần thôi, rồi mình lưu lại. Rồi cái lệnh mà mình cần gõ đó là length. Rồi mình chọn những cái layer mà mình đang cần tính, thì có thể là mình sẽ chọn hết layer, hoặc là mình chọn từng đoạn của cái layer đó. Ví dụ như Thiếu Võ chỉ muốn tính cái đoạn này, đoạn này đi qua đây của cái layer này, thì mình cứ chọn thôi. Mình chọn thì tự động những cái nào nó thuộc layer cùng với nhau thì nó sẽ tự động nó gom lại với nhau hết. Rồi, mình chọn đây là một cái cụm nhỏ nào đó mà mình muốn thôi, rồi sau đó mình enter. Rồi mình sẽ để có cái vị trí để đặt cái bảng đây, mình đặt cái bảng ra. Thì cái bảng này nó sẽ có là cái liệt kê là cái cột thứ nhất, là column thứ nhất là mình sẽ là layer, tên của layer. Column thứ hai là tổng độ dài. Thì cái bảng thuộc tính này mình đều có thể thay đổi tên. Ví dụ như cái bảng này mình muốn đặt tên là cái bảng tên gì thì mình đặt vô thôi. Ví dụ như là độ dài chẳng hạn. Đó, tức là mình sẽ thay đổi được cái bảng này. Rồi cái này là layer, rồi bên đây là độ dài, thì mình đều có thể thay đổi được hết. Rồi Thiếu Võ nghĩ là cái clip này nó cũng rất là hữu ích cho các anh chị trong cái quá trình mình xây dựng cái bản vẽ tính toán, và nó cực kỳ hữu ích trong cái bóc tách khối lượng của mình. Thì nhiều khi á, mình bóc tách khối lượng, ví dụ như mình chỉ muốn là hai cái những cái trụ này đây, ví dụ như là mình chỉ muốn lấy từ cái trụ 6A, từ 2A, ví dụ vậy, 1A tới 6A thôi, thì mình có một cái bảng nhỏ nhỏ mình để kế bên cũng được, hoặc là mình toàn bộ cho cái khối lượng cho bản vẽ mình luôn, thì cái slip này nó cũng đáp ứng được cho mình. Rồi các anh chị và các bạn cần list có thể liên hệ với Thiếu Võ ha. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi video.